Okay. Today's workshop is on how to reduce waste, toxic metals. The project was funded by the Solid Waste Management Coordinating Board through a community power grant. Nu nói nu ya to thả cho yo cha te kin yo te chơi ru ya lu học phía ya thả cho yo cha chế te có tông có lâu cả cho lấy chơi tàu. It's provided by waste management. Yes. Lúc công hồ may not be able to say it. Yes. That's okay. Là lúc công hồ số rồi tua thả đồ bê xong mà, u tôi chỉ cho nó luôn bể thế à? The partners on this grant are the Volunteers of America Park Elder Center, the Association for the Advancement of Hmong Women, the Lao Advancement Organization of America, the Mississippi Watershed Management Organization, Lind-Bohanon Neighborhood Association, and the Minneapolis Park and Rec Board. Mua cho công hồ là một chiếc công ok, xử lý một chi lúc công hồ này bỏ nhau thì nó lúc thì y giờ lúc Volunteers of America, lúc thì ở công hồ bao nhiêu mong lúc thì p công hồ blo, lúc thì blo giờ lúc công hồ và nửa số chế tua na giờ Mississippi Watershed Management Organization, giờ lúc trung ra thì giờ lúc Lind-Bohanon, giờ lúc công hồ tây mùa tây thì na. giờ luôn gì được sát to giờ lúc công hồ nhớ cho họ trong hồ nó ở Minneapolis hồ nó một chi lúc công hồ nó là một chi công ok. Toxic metals are poisonous. They can make you sick and even cause death. Tê khi nhớ và qua tông lâu nó mà giờ ý giả và chỉ trong giờ và cho dù mua máu bằng kênh. Today we're going to be talking about two different types of toxic metals, lead and mercury. So we'll talk more about these metals and products that contain them. Để mua giả yo thả cho xử lý và hay cho tê qua tông lâu nó mà giả thì ý thì và Metals, yeah. giờ và lâu của nó giả thì thì giờ cho qua nhia giống như hay nè giả li và bây tuần chuẩn chùa và cú nọ thế này tụ kia nè tụi này cho qua nhia là hồi cho mercury nè cho chi này bây chúng một lùi để bây giờ qua nhia nó xưa mà. There are many different types of batteries, and most of them contain toxic metals like lead and mercury. Giờ nhớ cho họ cho tên nè, là bây giờ cho lu mau phải cho bây giờ chơi là bây giờ cho tên bây tờ nè, mua cho qua nhia qua lâu nhớ cho họ thế qua nhớ li cho và sầu âm nhiều sâu tên là hoa lẹn là cho đây mong lâu xưa họ cho đó đơn là chỉ tên lu chỉ là chỉ nhau cho tên là cho được bao nhiêu thì cho chỉ trong xưa này. Batteries are safe when they're used correctly, but need to be disposed of properly to prevent harm to people and the environment. Thật bé sĩ cho tên mà dùng dùng, bé sĩ cho là mua cá hồ,但是头要保证呢，就不要到保个要好吃了，叫么把口了要叫么落多保住好吃话，只差叫了老多低能。There are many different types of batteries. Vehicle or car batteries are one of them. These batteries are very bad for the environment because they contain many pounds of lead. xử lý này tôi bỏ rồi nó cho tên ở lúc mau phải nó nè nếu giả và phèn lên mua cho và nó giờ bé mong bé chỉ mua lúa chè hay chè bò hay chè kim mì nhau cho nè để cho nó cho chỉ trong hàng này bây giờ bỏ chè chỉ tao lấy chủ cho một cho được hoa chờ lúa cho lúa bỏ chè mà lúa mà lấy bát thở một xí. Rechargeable batteries are found in many things like cell phones and power tools. They come in many different shapes and sizes. These are some examples of rechargeable batteries. Thì cho này bỏ thì nó nè, bây giờ cell phone nó là lúc cho tên nhau họ là thế gì nè, thì lúc họ nó là nhưng mà cho quần nhẹ là nhau họ thế gìเลยthế, thì này tôi bỏ tụ cho là mua nhau họ thế gì thế, thì này bỏ thì cho dùng đi cho bây giờ cho tên ngon từ đấy đoan được là mua cho tới nhau họ thế gì thế. We'll pass around these batteries so you can see what they look like. Do you want to look and pass? Thì nếu mua cho tên được là này mua ít tụ say tụ có thông báo này thì bỏ thì dùng để trả hồ nữa nè.
cho sai có chế tụ bê chờ chế to một Sometimes it's hard to know what things contain rechargeable batteries. Things like cordless phones and laptops also have rechargeable batteries. xử lý lúa nên bỏ lúa sao tông này tuần đó luôn đó là mua lúa cho tay nhau cho hồ nữa chỉ lúa cho tay hồ là có lên mua cho và có nhiều nhau cho hồ chỉ trong tận thôi. If things need to be plugged in to get recharged, you usually know that they have a battery in them. So giờ và có cho mua charge tàu nè cho nên chỉ mua lúa cho nhau hồ ấy thì lấy charge tàu sư cái lúa cho đó chỉ bỏ chạy tàu nè. Some batteries you can only use once before they run out of charge and can't be used anymore. These are batteries like AAAs and 9 volts and button batteries, the little round ones. And these things are commonly used in clocks, remote controls, and watches. And we'll pass these around so you can look at them also. Cho tay là mua cho này sang đời nào mua cho lọ cho yo mua cho người cho xí rồi với cho tay với tờ xí cho tên mông tên mua cho dùng lúc tên lúc khở nó mê đó là có lẽ giờ mua cho cuốn nhiều nhau tàn cho để mua cho mũ này sai. Batteries should never be thrown away in the trash because many of them contain toxic metals that can be harmful to you and the environment if they go to a landfill or are incinerated. Giờ vì linh đó là cho tay là bây giờ chỉ sau bao khi nhớ liền bây giờ chủ cho đi họ chờ cho mũ cho họ chờ luôn cho mũ khởi chia rồi bỏ chế rồi họ giờ chờ sự thì là chỉ cho bây lúc rồi. Instead, batteries should be taken to a household hazardous waste drop-off site. There's sites in Bloomington, Brooklyn Park, and St. Paul. I think you all went on a tour of one of these sites before. Nên sau đó chỉ cho tay nó chỉ giờ lấy bé sau trò khi nhớ bé chủ khởi giờ chơi chỉ cho mù nếu mà cho chơi trò này sẽ Bloomington mới khó chơi Brooklyn Park mới khó St. Paul mới khó chỉ cho chơi mà bé từ một xùa là lỡ nên từ bỏ bé cho nên mùa nên bỏ thìอยากของtư cho từอยากของtư bỏเลยcho nên bỏ ta lỡ. Batteries and other materials can be dropped off at these sites for free. And if you have questions about how to get to these sites or what to bring to them, the staff here can help you with that. Giờ nên chỉ bỏ thì cho một cho đó họ tư là nên nông bé mà họ thiệt nè, bé cho là tôi là bỏ khi nhá. We're going to show you a short video now on what a household hazardous waste drop-off site looks like and what they do with the materials once they're brought there. Thì bé sai khó và slide mê để nó này thì bỏ thì cho một cho họ tư thì bé khởi lấy chả, bé sai nè. Cóอย่างของอันตรายคือเยอะอันตรายจะอยู่ช่วงนี้นะเจตัวใจถูกกระตุ้นเราเจด้วยมุ่งโชว์เจ้าหมดเขามาแล้วพอเจเพื่อก็โอโจที่เขาจะโจนะฮัตเตเล่แต่อันนั้นถ้าจีมุ่งแค่มาหัวเท้าเรามาต่อเด็กที่เขามาขอที่นี่เนี่ยเขามาขอที่นี่เราขออยู่แล้วอยู่มาจีเราขอแต่ผมมาโอยจะคอมพานีแล้ว有了有时候有这个对台我说对台有梦嘛。You can also bring batteries to certain stores like Best Buy, Radio Shack, Staples, and Batteries Plus when they can't be used anymore for recycling. Thì giờ bé cho tay thử bé chỉ xí lợ nó chỉ bé trong một chỗ cho nó tạm Best Buy là Radio Shack là giờ Staples là giờ và Battery Plus họ chơi và lại mua cho nè thì bé trong một bỏ được cho được to chỉ đâu is free right? It's free, yes. Thì bé chỉ tao thấy nhiều lên bé trong bỏ được họ chơi nó chỉ lấy mà bỏ chơi chứ.
You can also bring your car batteries back to any store that sells them because they are required by law to take these batteries back for free. Bây mùi gió cho tên họ từ lò thầu sĩ ta là bây cho đặc âm chỗ lỡ là lấy chỉ đỏ bê thế nhỉ cho chạy đôi những hạt giờ có mua cho lên từ chỉ người sĩ ta người chỉ giờ mua bỏ chơi là cảตัวlà có chủ ba mua khẩn bỏ chơi. And if you live in the city of Minneapolis, you can put your used batteries in a plastic bag and put them out with your blue recycling bin, and they'll be recycled that way. Thì giờ thì bên nhau họ Minneapolis họ nó chỉ bên mua bên cho bên mà chỉ xí là nó xí ta là thì cho nó dạng lên tờ chỉ bên cho họ bên lu hoặc xí và rồi bên thả chỗ này đó nè anh ấy sẽ được bỏ lên mua đó nè chỉ lấy tua chỉ lấy gà rồi chỉ lấy theo bao chỉ lấy yếu chỉ trong bỏ chơi họ từ. By keeping or by recycling batteries, we can keep toxic metals out of the environment and keep the environment safer for us. Chỉ giờ bé sĩ bắt cho trong này nó chỉ giờ vợ cho bé lu dễ lu rõ bé lu tê lu chờ chỉ mua tê khi nhớ nó chỉ mua tê và thêm mình nó là một lọ bé sản xuất đó. One way we can create less waste is to not use single-use batteries, but instead to use batteries that are rechargeable. We can use rechargeable batteries over and over again before they have to be recycled, so they create less waste. Chỉ khó rong nó chỉ bé chỉ cho xí cho tên và xí rồi tại bỏ chế thế nào. Rồi bé tao yêu cho và xí ta cho cả cho một chát đua mà họ xí đua nó chỉ bé xí nó đó rồi à sau khi chỉ dùng chỉ bé tôi xí nó đau hàng rồi nè thì bé xí cho yêu cho ít rồi bỏ chế sẽ chuyển đau hàng liền thì khi nhau dẫn đau hàng cứ rủ tua rồi bé lu rồi. The next thing we're going to talk about is mercury. Mercury is a silver metal that is liquid at room temperature, and it's sometimes also called quicksilver. Dạ nó giờ ý dạ và lý cho của nhà ta của hai đứa này nè bé lùng hông bé chỉ mua chỉ bé chỉ của nhà sư cho nó đỡ và này bỏ bé tuần chùa cung chùa nọ là tuần nhon để phát trái này bỏ chỉ quan chỉ xét thì nọ lý chả nè lấy cho nó cho hồ sư nè thì cho nó giờ ý dạ thế. Mercury is very poisonous because it affects how the brain develops. Children and pregnant women are especially vulnerable to mercury's effects. Chỉ giờ giả và của nhà và khi mình của nhà mà giờ ý giả và chỉ dùng chấp lại lên nè giả nói thì bé chỉ cho bé chỉ tao nhớ lại cho mình nhỏ mê lại cho bao nhiêu và nó chế sinh tu giờ nó tao cho nó cho nó chế và cho nó lưu nhập bùa chỉ dùng. If children are exposed to mercury, they might be late to walk and talk and have lifelong learning problems. Thầu mua cho nó gà bé lu chế lại chế và cho mình nhỏ chế và hai lục các canh li là giờ chế và đến tế là mà hai lục thì giờ hai tao lục chỉ dùng là thế giờ và cho và nếu lúc nước canh thì cỡ chỉ tao tơ thì chỉ bao nọ lên được tụ. If adults are exposed to mercury, they might notice numb or trembling body parts, and if they are exposed to higher levels of mercury, they might have trouble walking, talking, hearing, and seeing. Họ giờ cả tàu bé cho lò nó chế và cho bé một chỗ dầu tê khó rồi giờ chỉ lông tê khó họ bé lu chế rồi giờ cho bé và chỉ một chỉ tàu kế cho bé hai chỉ tàu lù nè. In the home, mercury is commonly found in thermostats and thermometers that have the silver tips. Nhớ thì bé lu chế bé yên bỏ thì bé mua cho dùng nó nhớ hồ giờ chế này bỏ khó tu lu soạn tơ cho chế lu của nhà và cho của nhà đó bắt ta chỉ nhon được khó tơ nữa nè. I have an example of a thermostat that you might find in your house that has a vial of mercury in it. I'll pass it around so you can see the mercury and the thermostat. Chế giống như lúc nào cho này sai tu rồi còn này bỏ thì luôn đợi dùng lấy trả. So it's right in there. Compact fluorescent light bulbs, or CFLs, and other fluorescent light bulbs also contain a small amount of mercury. Chế cho và có một tên thiết